Dạ, kính thưa quý vị, như đã hứa bây giờ tôi sẽ hát cho quý vị nghe một bài thơ. Mục đích tôi làm cái video này là muốn tạo ra cái nguồn vui, tạo ra niềm cảm hứng cho tất cả. Dù các bạn là ai, làm nghề gì, bao nhiêu tuổi, cũng lúc nào cũng phải vui vẻ và yêu đời lên. Đây là mục đích của tôi đã muốn gửi đến cho các bạn. Và bây giờ tôi xin gửi tặng các bạn bài thơ Bản tình ca mùa xuân, sáng tác và trình bày tôi là tình thơ Ngọc Vinh. Tôi sẽ đọc trước và tôi ngâm sau. Sông cỏ xanh rì rào, trời đêm muôn canh sao, ánh lên từng chiếc lá, gió thổi nhẹ xôn xao. Sương đọng trên cành lá, hàng cây đứng lặng nghe, từ nơi xa vọng lại rộn tiếng mùa xuân về. Mặt trời vừa ứng nắng, hiện rõ trong sương mờ, khóm trúc màu xanh thắm, đàn chim hót líu lo. Lộc mai vàng nhỏ bé nở nụ cười xinh xinh, đôi bướm bay nhẹ nhẹ giữa không gian hữu tình. Nở ra từ lộc non đua nhẹ theo làn gió, khoe áo đẹp màu hồng nhìn phong lan rạng rỡ. Đóa cúc vàng đang nở tỏa hương dịu ngất ngây, là nơi góc phố cánh én nhẹ nhàng bay. Em ơi hãy đến đây cùng đón mùa xuân này, gửi nụ cười âu yếm với mẹn tình đắm say. Sông cỏ xanh rì rào, trời đêm muôn canh sao, ánh lên từng chiếc lá, gió thổi nhẹ xôn xao. Sương động trên cành lá, hàng cây đứng lặng nghe, từ nơi xa vọng lại rộn tiếng mùa xuân về. Mặt trời vừa ứng nắng, hiện rõ trong sương mờ, khóm trúc màu xanh thắm, đàn chim hót líu lo. Lộc mai vàng nhỏ bé nở nụ cười xinh xinh, đôi bướm bay nhẹ nhẹ giữa không gian hữu tình. Nở ra từ lộc non đưa nhẹ theo làn gió, khoe áo đẹp màu hồng nhành phong lan rạng rỡ. Đóa cúc vàng đang nở tỏa hương dịu ngất ngây, là nơi góc phố cánh én nhẹ nhàng bay. Em ơi hãy đến đây cùng đón mùa xuân này, gửi nụ cười âu yếm với men tình đắm say. Em ơi hãy đến đây cùng đón mùa xuân này, gửi nụ cười âu yếm với men tình đắm say. Hay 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 hay. Dạ, như tôi đã nói với quý vị, cuộc sống này chúng ta hãy vui lên, lúc nào cũng vui lên. Và tôi muốn truyền cái cảm hứng vui thích này đến cho toàn thể khán giả của kênh. Tôi là tình thơ Ngọc Vinh, xin chân thành cảm ơn tất cả.